Bắc Lào vừa thoát một cuộc tấn công dưới mặt đất, thì một cuộc tấn công khác lại ập xuống từ trên bầu trời, nhanh đến mức không kịp chớp mắt. Chỉ cần một trạm radar tắt trong vài phút, cả bầu trời có thể mở rộng cửa cho đòn đánh vào đường băng. Chỉ cần một kho nhiên liệu bốc cháy, tiêm kích mạnh đến đâu cũng thành đống sắt nằm yên. Và chỉ cần một quyết định sai, Liên quân Việt Lào có thể bị kéo vào cuộc săn mồi mà đối phương đã chuẩn bị sẵn từng nhịp. Video này là cuộc đua sống còn giữa Việt Nam và Lào với một đối thủ chơi chiến tranh kiểu mới, gây nhiễu, mồi bẫy, máy bay không người lái và những cú chém vào hậu cần. Không ồn ào lúc đầu, nhưng đủ làm gãy xương sống cả chiến dịch. Nếu bạn thích kiểu mô phỏng quân sự rõ ràng, căng thẳng và dễ hình dung, hãy tặng tôi một lượt thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đồng hành cùng nhau nhé. Giờ thì ta bắt đầu từ khoảnh khắc cảnh báo đỏ đầu tiên khi các thung lũng Bắc Lào bỗng đầy mục tiêu lạ và quyết định sống còn phải được đưa ra ngay lập tức. Bắc Lào vừa kịp thở sau đợt giải vây thủ đô thì bầu trời đã chuyển sang một trận chiến khác, nhanh hơn, lạnh hơn và khó đoán hơn nhiều. Rạng sáng, các trạm cảnh giới của Lào báo động liên tục, nhiều vệt mục tiêu thấp bám theo các thung lũng và sườn núi, luồn sâu vào vùng phòng thủ như những lưỡi dao mỏng. Không có tiếng nổ lớn lúc đầu, chỉ là những tín hiệu nhấp nháy dày đặc trên màn hình. Rồi một cú đánh thăm dò đầu tiên rơi xuống một trạm radar dã chiến ở phía bắc. Nguồn phát tắt đi trong vài nhịp đập, khiến cả mạng cảnh giới chao đảo. Đường truyền dữ liệu lập tức chuyển sang chế độ dự phòng. Bản đồ không phận được cập nhật liên tục, nhưng các khoảng trống cảnh giới vẫn mở ra như vết rách trên tấm lưới. Một nhóm mục tiêu bay rất thấp lợi dụng mây sớm, lướt qua sườn núi, rồi biến mất khỏi giải quét. Tại Viêng Chăn, các sĩ quan tham mưu hiểu ngay đây không phải hành động quấy rối đơn lẻ. Đối phương đang mở màn cuộc đua giành bầu trời Bắc Lào. Họ muốn bẻ gãy đôi mắt của Lào, từng chạm một, từng góc quét một. Nếu radar bị bóp nghẹt, các sân bay dã chiến sẽ thành mục tiêu trần trụi. Các tuyến tiếp tế từ Việt Nam và Lào sẽ bị cắt ngay trên không. Và quan trọng nhất, mọi phản ứng trên mặt đất sẽ chậm hơn một bước. Chỉ trong 1 giờ, thêm 2 điểm cảnh giới báo mất tín hiệu ngắn. Các kíp trực cố bật lại hệ thống, đổi tần số, đổi vị trí anten, nhưng đối phương đã bám rất sát nhịp hoạt động. Một loạt máy bay không người lái trinh sát xuất hiện ở độ cao thấp. Chúng bay phân tán, đủ để ép các khẩu đội phòng không phải bật radar điều khiển hỏa lực. Ngay khi lưới phòng không lộ ra, một đợt chế áp điện tử quét tới làm màn hình nhiễu trắng. Cú phối hợp này thô bạo và hiệu quả. Nó khiến Lào phải tiêu hao đạn phòng không cho mục tiêu giá trị thấp, trong khi mục tiêu thật vẫn ẩn sau sườn núi. Ở các bản làng ven thung lũng, người dân chỉ thấy bầu trời đổi màu, đèn đỏ cảnh giới tại các điểm cao bật lên liên hồi, xe quân sự chạy gấp về phía sân bay dự bị. Các tiểu đội bảo vệ đường băng kéo rào chắn, triển khai súng máy phòng không tầm gần, sẵn sàng đối phó với đòn lao xuống bất ngờ. Mọi thứ diễn ra như một cơn gió nóng thổi qua hệ thống vốn chưa kịp hồi phục sau chiến dịch trước. Bộ Chỉ huy Lào gửi yêu cầu khẩn tới Hà Nội. Họ cần một lớp che chắn trên không, cần hỗ trợ tác chiến điện tử và cần dữ liệu trinh sát đường, không để vá các lỗ hổng do địa hình tạo ra. Quyết định được đưa ra nhanh. Việt Nam điều một biên đội tiêm kích trực chiến ở vùng lân cận, kèm theo các tổ kỹ thuật gây nhiễu cơ động. Mệnh lệnh rõ ràng, không cho đối phương chọc thủng thêm mắt xích nào nữa. Ngay trong buổi sáng, một đợt tập kích mới xuất hiện. Lần này, mục tiêu không chỉ là radar. Một kho nhiên liệu tiền phương bị khóa tọa độ bằng máy bay trinh sát không người lái. Chỉ vài phút sau, đạn tấn công chính xác rơi xuống, tạo một cột khói đen cuộn lên giữa núi. Nếu kho này cháy lan, cả khu vực sân bay dã chiến sẽ rơi vào nguy cơ tê liệt và bầu trời Bắc Lào sẽ thuộc về kẻ ra đòn trước. Các khẩu đội phòng không của Lào bắn chặn trong trạng thái căng như dây đàn. Họ biết mỗi quả đạn rời bệ là một phần sinh lực của tuyến phòng thủ. Từ phía Tây, thêm mục tiêu là áp sát, có thể là máy bay tấn công mặt đất, có thể là mồi nhử. Không ai dám đoán, chỉ có một sự thật. Đối phương đang ép Lào phải phản ứng trong bóng tối thông tin và đang thử xem Việt Nam có dám bước sâu vào bầu trời núi rừng này hay không. Khi biên đội Việt Nam nhận lệnh cất cánh, đồng hồ chiến trường như nhảy thêm một nấc. Bắc Lào không còn là vùng hậu tuyến, nơi đây trở thành cửa khóa của toàn bộ mặt trận. Nếu cửa khóa này bung, mọi chiến thắng trên bộ sẽ bị đe dọa. Và ngay lúc tín hiệu từ một trạm radar trọng yếu đột ngột biến mất lần nữa, câu hỏi lớn nhất hiện ra, liệu Liên quân có giữ được đôi mắt của bầu trời trước khi bị kéo vào một cuộc săn đuổi dài ngày? Sau cú đánh thăm dò ở rạng sáng, Bộ Chỉ huy hai nước hiểu rằng bầu trời Bắc Lào đã bước sang pha quyết định. Nếu chỉ phản ứng theo từng đợt lẻ, Liên quân sẽ bị kéo vào thế đuổi theo và tiêu hao dần. Vì vậy, kế hoạch nhập cuộc của Việt Nam và Lào được triển khai ngay trong ngày, theo 3 lớp phối hợp, lớp 1 phục hồi và phân tán mạng cảnh giới.
Lớp 2 thiết lập ô che trên không để bảo vệ sân bay, kho nhiên liệu và các tuyến vận tải. Lớp 3 chuẩn bị một đòn đáp trả giới hạn nhằm phá nhịp xâm nhập của đối phương. Ở lớp cảnh giới, Lào rời thói quen cố giữ một điểm phát cố định. Các trạm radar dã chiến được đưa lên nhiều điểm cao khác nhau, phát sóng theo nhịp ngắn rồi tắt và di chuyển. Cách làm này giảm nguy cơ bị tên lửa chống bức xạ khóa tọa độ. Việt Nam đưa các tổ tác chiến điện tử cơ động đến gần khu vực, hỗ trợ phân tích nhiễu, đo xung phát lạ và nhận dạng mẫu bay của máy bay không người lái. Dữ liệu từ trên không và mặt đất được hợp nhất nhanh, giúp Lào che lấp các khoảng trống do sườn núi và thung lũng tạo ra. Ở lớp che chắn, biên đội tiêm kích Việt Nam bay tuần tra theo vòng cung rộng, đặt trọng tâm vào việc ép đối phương lộ đội hình chính. Các kíp bay giữ độ cao linh hoạt, không lao sâu vội để tránh rơi vào bẫy phục kích ở các thung lũng hẹp. Trên mặt đất, Lào tăng cường phòng không tầm gần quanh các sân bay dự bị và điểm tiếp dầu, bố trí thêm khí tài ngắm bắn quang học. Khi mục tiêu bay thấp xuất hiện, các khẩu đội được lệnh đánh nhanh, tắt nhanh, rồi đổi vị trí để bảo toàn hỏa lực và tránh bị truy sát bằng đòn chế áp tiếp theo. Đối phương lập tức đổi bài, thay vì chỉ đánh vào radar, họ chuyển sang phá hậu cần đường không. Một loạt máy bay không người lái cảm tử lao đến kho nhiên liệu tiền phương thứ hai. Chúng bay thành từng nhóm nhỏ, xen kẽ độ cao, vừa gây áp lực tâm lý, vừa buộc phòng không phải bộc lộ vị trí. Lào khai hỏa sớm, bắn hạ phần lớn mục tiêu, nhưng vẫn có 2 chiếc lọt qua, lao xuống sát bồn chứa. Hỏa lực tầm gần kịp chặn lại ở cự ly cuối. Đám cháy nhỏ được dập ngay. Tuy nhiên, cú ép này nhắc rằng nếu hậu cần bị cắt, ô che trên không sẽ sụp trước cả khi xảy ra một trận không chiến lớn. Trước áp lực đó, Việt Nam tăng nhịp trinh sát và chia sẻ mục tiêu. Một tổ bay trinh sát đường không được đưa vào vùng rìa chiến trường để quan sát mô hình xâm nhập, không nhằm truy đuổi mục tiêu lẻ. Kết quả cho thấy đối phương khai thác 3 hành lang tự nhiên, 2 hành lang men theo thung lũng hẹp để bay thấp, nhờ bóng núi che chắn và giảm khả năng bị phát hiện sớm. Một hành lang xa hơn dành cho mục tiêu bay cao làm mồi, buộc phòng không lộ các bệ phóng chủ lực. Nhận diện được cấu trúc này, Lào điều chỉnh phân bổ đạn. Phòng không tầm trung tập trung cắt ngang 2 hành lang thấp, phòng không tầm gần siết chặt vòng bảo vệ sân bay và kho nhiên liệu. Trên không, biên đội Việt Nam giữ vị trí chốt chặn, sẵn sàng chặn các máy bay tấn công mặt đất nếu chúng xuất hiện. Đến buổi chiều, đối phương mở đợt đánh bằng tên lửa hành trình nhằm vào một đường băng dự bị. Tên lửa bay thấp, bám địa hình sát sườn núi, khiến thời gian cảnh báo rút ngắn. Lào bật radar đúng nhịp, truyền dữ liệu cho biên đội Việt Nam đang trực chiến. Trên không, tiêm kích cơ động nhanh, phối hợp với hỏa lực mặt đất để tạo thế kẹp. Mục tiêu thứ nhất bị đánh chặn ở tầm xa. Mục tiêu thứ hai bị hạ khi lao vào giải hỏa lực tầm trung. Đường băng chịu hư hại hạn chế và vẫn giữ được khả năng tiếp nhận máy bay trong tình huống khẩn. Nhưng một chiến công phòng thủ không làm bầu trời bớt nguy hiểm. Đối phương vẫn chưa tung lực lượng tinh nhuệ nhất. Họ đang đo phản xạ, đo lượng đạn và đo tốc độ ra quyết định của liên quân. Việt Nam và Lào hiểu rõ điều đó nên giữ kỷ luật hỏa lực chặt. Các điểm tiếp nhiên liệu dã chiến được mở thêm tại vị trí khó bị quan sát từ xa. Lịch trực chiến được xoay vòng để kíp bay không kiệt sức. Trong các sở chỉ huy, mục tiêu ngắn hạn được nhắc đi nhắc lại, không để mất sân bay, không để đứt tuyến tiếp tế trên không. Khi mặt trời lặn sau dãy núi, tín hiệu xâm nhập thưa đi trong vài giờ. Không ai coi đó là dấu hiệu hạ nhiệt. Đó chỉ là khoảng lấy đà trước cú lao tiếp theo. Liên quân đã có kế hoạch, đã có nhịp phối hợp, nhưng bầu trời Bắc Lào vẫn là một bàn cờ nơi chỉ một quyết định trễ có thể đổi chiều toàn bộ trận tuyến. Sau một ngày căng thẳng, liên quân tạm giữ được nhịp phòng thủ, nhưng đối phương không hề lùi. Họ chuyển sang một cuộc chơi tinh vi hơn, nơi tiếng nổ chỉ là phần nổi. Phần chìm là những lớp tín hiệu giả, những vệt nhiễu cắt ngang bầu trời và những quyết định phải đưa ra trong vài giây. Bắc Lào biến thành một phòng thí nghiệm chiến tranh điện tử giữa địa hình núi rừng phức tạp. Đối phương mở màn bằng chiến thuật mồi bẫy nhiều tầng. Hàng loạt máy bay không người lái giá rẻ bay giải, giữ độ cao thấp, mô phỏng đường vào của tên lửa hành trình. Trên màn hình radar, chúng tạo thành một dải mục tiêu dày, khiến các kíp trực khó tách đâu là đòn thật. Một số chiếc còn mang bộ phát tín hiệu giả, phóng xung phản hồi để phóng đại kích thước mục tiêu. Nếu phòng không Lào bắn theo phản xạ, kho đạn sẽ cạn trước khi biên đội tấn công thật xuất hiện. Việt Nam đề nghị áp dụng nguyên tắc phân tầng đánh chặn chặt hơn. Lớp tầm gần chỉ khai hỏa khi mục tiêu vượt ngưỡng đe dọa rõ ràng. Lớp tầm trung ưu tiên quỹ đạo ổn định, tốc độ cao và dấu hiệu mang tải trọng lớn. Trên không, tiêm kích giữ vai trò xác nhận cuối, cắt những mục tiêu có khả năng đột nhập vào khu vực hậu cần. Kỷ luật mới buộc các kíp trực tin vào dữ liệu thay vì cảm giác. Đối phương cũng đọc được kỷ luật đó. Họ tung một đợt gây nhiễu chủ động, tập trung vào các tần số mà Lào thường dùng khi chuyển sang chế độ khẩn.
Màn hình xuất hiện các vệt xé rách, đường bám mục tiêu bị đứt quãng rồi nối lại sai lệch. Một sai số nhỏ đủ khiến tên lửa lao vào khoảng trống. Và trong khi các khẩu đội bận điều chỉnh, một nhóm mục tiêu bay cực thấp lướt qua sườn núi, áp sát khu vực tiếp dầu dã chiến. Lào phản ứng bằng cách rút ngắn thời gian phát sóng. Radar bật nhanh rồi tắt, liên tục đổi vị trí. Đồng thời, các trạm giả được dựng trên những điểm cao dễ quan sát, phát tín hiệu mồi để hút hỏa lực chế áp. Việt Nam bổ sung dữ liệu thụ động, dùng thiết bị nghe thu bức xạ để xác định hướng phát và cường độ nhiễu. Khi các mảnh dữ liệu được ghép lại, một nhận định mới hình thành. Đối phương đang cố tạo ảo giác về một mũi tấn công chính phía Tây Bắc, trong khi mũi thật có thể nằm ở hành lang thung lũng phía Đông Bắc, nơi địa hình che khuất tốt hơn. Chiều muộn, tình huống thử thách xuất hiện. 3 nhóm mục tiêu tiến vào gần như cùng lúc. Nhóm thứ nhất bay cao, tốc độ vừa, tín hiệu lớn. Nhóm thứ hai bay thấp, phân tán, tín hiệu chập chờn. Nhóm thứ ba không hiện rõ trên radar chủ động, chỉ lộ dấu vết qua cảnh báo thụ động và qua quan sát quang học. Nếu bắn vào nhóm thứ nhất quá sớm, liên quân sẽ lộ vị trí các bệ phóng chủ lực. Nếu bỏ qua nhóm thứ hai, hậu cần có thể bị đánh trúng. Nếu phán đoán sai nhóm thứ ba, sân bay dã chiến sẽ đối mặt rủi ro không thể dự báo kịp. Bộ Chỉ huy Liên quân chọn cách đánh theo xác suất và theo giá trị mục tiêu. Phòng không tầm trung giữ khóa mềm với nhóm thứ nhất nhưng chưa khai hỏa. Lớp tầm gần sẵn sàng cho nhóm thứ hai, ưu tiên bắn ngắt quãng để tránh bị truy nguồn. Biên đội tiêm kích được điều xuống độ cao trung bình, dùng cảm biến hồng ngoại tìm dấu hiệu nhiệt của tải trọng thật. Trong vài phút nặng như đá quyết định được đưa ra. Nhóm thứ hai bị bắn chặn từng chiếc một. Nhóm thứ nhất lộ rõ là mồi nhử điện tử khi đồng loạt tắt tín hiệu và rút lên cao. Nhóm thứ ba lộ hình là 2 máy bay không người lái tấn công mang đầu nổ nhỏ, bị tiêm kích chặn ở cự ly cuối. Kết quả giúp liên quân giữ được đạn và giữ được bí mật bố trí. Nhưng quan trọng hơn, nó nhấn mạnh một sự thật tàn khốc. Bầu trời Bắc Lào không còn là nơi chỉ cần can đảm. Đây là nơi sai số của một nút bấm có thể mở đường cho thảm họa. Đối phương sẽ tiếp tục tăng độ tinh vi, trộn thật với giả, ép liên quân đưa ra lựa chọn khi dữ liệu chưa đủ đầy. Và cuộc đua giành bầu trời sẽ được quyết định không chỉ bằng hỏa lực mà bằng khả năng tỉnh táo trước một màn ảo thuật chiến trường gần như hoàn hảo. Đến giai đoạn này, đối phương ngừng chơi trò chỉ săn radar. Họ chuyển mũi nhọn sang hậu cần không quân, thứ mà nếu gãy sẽ kéo theo cả bầu trời sụp xuống. Ở Bắc Lào, mọi sân bay dã chiến đều giống một chiếc phổi tạm thời. Nó cần nhiên liệu, đạn dược, xe kỹ thuật và một nhịp tiếp tế đều đặn từ Việt Nam. Chỉ cần một đòn chính xác vào mắt xích đó, tiêm kích dù còn nguyên cũng không thể cất cánh. Đợt tấn công bắt đầu vào lúc trời còn đục sương. Một nhóm máy bay không người lái trinh sát xuất hiện trước, bay đủ cao để bị phát hiện, nhưng đủ xa để kéo hỏa lực phòng không ra khỏi vòng bảo vệ kho nhiên liệu. Khi các khẩu đội xoay nòng theo mục tiêu mồi, một loạt mục tiêu thấp bám sườn núi lao đến từ hướng khác. Chúng mang đầu nổ nhỏ, nhưng chỉ cần chạm đúng bồn chứa hoặc xe tiếp dầu, đám cháy sẽ lan theo dây chuyền. Lào khai hỏa nhanh, bắn rơi nhiều chiếc ở cự ly gần. Tuy nhiên, 2 mục tiêu vẫn lọt qua và rơi xuống khu vực xe tiếp đạn. Vụ nổ không lớn, nhưng gây ra hiệu ứng mà Bộ Chỉ huy sợ nhất. Đường vận chuyển nội bộ bị tắc. Một xe chữa cháy phải lao vào giữa làn khói dày. Kíp kỹ thuật kéo các thùng nhiên liệu ra xa để tránh cháy lan. Trong vài chục phút, sân bay dã chiến đó mất khả năng tiếp nhận thêm máy bay. Tín hiệu nguy hiểm lan nhanh qua hệ thống chỉ huy. Việt Nam lập tức điều thêm lực lượng bảo vệ mặt đất. Các tổ phòng không tầm gần được bố trí dày hơn quanh kho nhiên liệu và điểm tiếp dầu. Một nhóm đặc nhiệm bảo vệ sân bay được đưa đến để truy tìm các toán phá hoại có thể đã xâm nhập trước. Lào cũng phải thay đổi thói quen vận hành. Thay vì tập trung nhiên liệu ở một điểm lớn, họ chia nhỏ thành nhiều cụm, đặt trong hầm dã chiến và ngụy trang sát rìa rừng. Cách làm này khiến việc tiếp tế chậm hơn, nhưng giảm rủi ro mất sạch chỉ trong một loạt đòn. Đối phương không dừng lại, họ đánh vào tuyến hậu cần di động. Trên các con đường núi dẫn vào khu vực chiến tuyến, xe chở nhiên liệu và xe chở đạn bị máy bay không người lái cảm tử dình sẵn. Một chiếc xe bốc cháy giữa khúc cua hẹp có thể khiến cả đoàn bị kẹt hàng giờ. Lào phải tổ chức lực lượng công binh mở đường tránh, dựng điểm trú ẩn tạm và đặt các khẩu đội phòng không cơ động đi kèm đoàn xe. Việt Nam hỗ trợ trinh sát đường, không để phát hiện điểm phục kích sớm, đồng thời điều tổ sửa chữa dã chiến trực dọc tuyến, sẵn sàng kéo xe hỏng khỏi đường và khôi phục lưu thông. Trong mỗi đoàn xe, các lái xe chạy giãn đội hình để tránh nổ lan. Lần dừng kiểm tra rò rỉ nhiên liệu khiến ai nín thở. Tác động dây chuyền bắt đầu lộ rõ. Khi một sân bay dã chiến chậm tiếp nhiên liệu, biên đội trực chiến phải kéo dài thời gian tuần tra hơn kế hoạch. Khi kéo dài thời gian, rủi ro kiệt sức tăng lên. Khi rủi ro tăng,
nhịp ra quyết định sẽ chậm, và chỉ một khoảng trống vài phút trên bầu trời cũng đủ để đối phương đưa một mũi tấn công bất ngờ vào kho dự trữ còn lại. Đây là cuộc chiến bẻ xương sống bằng nhịp độ, chứ không chỉ bằng hỏa lực. Trong đêm, liên quân họp khẩn. Quyết định được đưa ra là dựng một mạng hậu cần 2 tầng. Tầng ngoài gồm các kho nhỏ phân tán, chỉ đủ dùng cho 1 đến 2 đợt xuất kích. Tầng trong là một điểm dự trữ lớn hơn nhưng được che chắn bằng phòng không dày và có kế hoạch nghi binh đi kèm. Các xe tiếp dầu giả được đưa ra các tuyến đường phụ để thu hút trinh sát đối phương. Các trạm phát tín hiệu giả được đặt gần khu vực kho thật nhằm làm lệch hướng đòn tấn công chính xác. Sáng hôm sau, đối phương thử một cú đánh mới. Họ phóng một loạt đạn tấn công chính xác vào một điểm, được cho là kho nhiên liệu chủ lực. Khói bụi bốc lên, nhưng đây là kho nghi binh. Liên quân giữ được tài sản thực, đồng thời dùng cơ hội đó xác định hướng xâm nhập và thời điểm phóng của đối phương. Biên đội tiêm kích Việt Nam cất cánh theo chế độ khẩn, đánh chặn các máy bay không người lái trinh sát đang bay vào ngoài để cập nhật tọa độ. Dù vậy, cảm giác nghẹt thở vẫn đè lên từng kíp trực. Họ hiểu rằng nếu hậu cần hụt một ngày, bầu trời sẽ đổi màu. Thắng lợi trong không chiến không còn được đo bằng số mục tiêu bị bắn rơi, mà được đo bằng số lần đường băng vẫn sáng đèn, số lần kho nhiên liệu vẫn còn đủ, và số lần một biên đội có thể cất cánh đúng giờ trong điều kiện bị săn đuổi liên tục. Bắc Lào lúc này giống một trận chiến của sự bền bỉ. Ai giữ được nhịp tiếp tế, người đó giữ được ngay bầu trời. Khi mạng hậu cần tạm được ổn định bằng các kho phân tán và điểm nghi binh, liên quân hiểu rằng họ cần một trận đánh then chốt để giành lại thế chủ động trên không. Nếu cứ kéo dài kiểu giằng co, đối phương sẽ còn đủ thời gian mài mòn từng sân bay dã chiến. Vì vậy, Bộ Chỉ huy Việt Nam và Lào chọn một địa hình tưởng như bất lợi, một thung lũng dài và hẹp ở Bắc Lào, nơi các đường bay thấp thường xuyên đi qua. Họ biến nơi đó thành cửa hẹp của bầu trời. Kế hoạch được dựng theo 3 lớp phối hợp. Trên mặt đất, Lào bố trí phòng không tầm trung dọc 2 sườn thung lũng, nhưng không đặt cố định theo kiểu lộ liễu. Các bệ phóng được chia nhỏ, ẩn trong các cụm rừng, sẵn sàng bật lên theo nhịp ngắn rồi đổi vị trí. Phòng không tầm gần tạo vòng bảo vệ cuối ở các điểm cao có góc bắn tốt. Việt Nam cung cấp dữ liệu trinh sát, giữ biên đội tiêm kích ở rìa thung lũng. Một buổi chiều nhiều mây, đối phương tung đợt xâm nhập mạnh nhất từ đầu chiến dịch. Trước tiên là đàn máy bay không người lái mồi bẫy, bay giải ở độ cao thấp để kéo hỏa lực và làm rối khả năng phân loại. Ngay sau đó, 2 tốp máy bay tấn công mặt đất áp sát theo hành lang thung lũng. Trên cao hơn, một biên đội tiêm kích yểm hộ giữ vai trò áp chế, cố buộc các bệ phóng Lào phải bật radar, điều khiển hỏa lực, nhịp tiến công dồn dập, những vệt mục tiêu chồng lên nhau muốn làm nghẹt lưới phòng thủ. Lào kiên nhẫn giữ hỏa lực, các kíp trực đếm từng nhịp tiến của mục tiêu, cho tới khi nhóm tấn công mặt đất đi vào đúng vùng giao nhau của 2 lớp phòng không. Khi tín hiệu khóa mục tiêu đạt ngưỡng tin cậy, loạt đánh chặn đầu tiên khai hỏa. Tên lửa lao lên từ 2 sườn núi, tạo thế kẹp buộc đối phương phải tách đội hình. Một máy bay tấn công trúng đạn, bốc khói và rơi xuống sườn phía tây. Tốp còn lại lạng gấp để thoát khỏi vùng chết. Đúng lúc đó, phòng không tầm gần khai hỏa, cắt thêm một mục tiêu bay thấp đang cố lao vào vùng tiếp cận. Trên không, biên đội Việt Nam nhận dữ liệu mục tiêu tức thời. Họ lao vào với nhiệm vụ rõ ràng, không đuổi theo mồi bẫy, chỉ tập trung vào tiêm kích yểm hộ. Một cặp máy bay Việt Nam áp sát ở độ cao trung bình, dùng tốc độ để cắt góc, buộc đối phương phải đổi hướng và mất vị trí che chắn cho nhóm tấn công. Trận không chiến bùng lên trong khoảnh khắc ngắn, gắt, trong không gian hẹp của thung lũng. Các phi công vừa phải giữ khoảng cách an toàn với hỏa lực mặt đất của liên quân, vừa phải tránh vùng nhiễu mà đối phương rải dọc trục thung lũng. Một tiêm kích yểm hộ của đối phương bị ép vào thế bất lợi và phải rút lên cao. Ở khoảnh khắc đó, thêm một loạt tên lửa phòng không Lào phóng lên theo chế độ bám hỗn hợp, khiến đối phương không thể quay lại bảo vệ tốp tấn công còn sót lại. Chiếc máy bay tấn công cuối buộc phải vứt bỏ tải trọng, kéo lên gấp để thoát. Sự phối hợp giữa bầu trời và mặt đất đạt đúng ý đồ của liên quân, nhưng cái giá cũng bắt đầu lộ diện. Đối phương phản ứng lập tức. Khi một bệ phóng Lào bật radar lâu hơn dự kiến để đảm bảo khóa mục tiêu, họ phóng đạn chống bức xạ. Tên lửa lao xuống điểm cao như một nhát búa. Kíp chiến đấu kịp rời vị trí, nhưng phương tiện điều khiển hỏa lực bị phá hủy, cùng một tổ kỹ thuật bị thương. Thiệt hại này không lớn về số lượng, nhưng đủ nhắc rằng mỗi giây lộ sóng đều có thể đổi bằng sinh mạng. Trận đánh kết thúc khi trời ngả tối. Không phận thung lũng ngập trong dấu vết khói và những dải nhiễu tàn. Liên quân bắn hạ phần lớn mục tiêu mồi bẫy, vô hiệu hóa 2 máy bay tấn công mặt đất và đẩy biên đội yểm hộ rời khỏi khu vực. Quan trọng hơn, họ chứng minh rằng hành lang thung lũng không còn là con đường an toàn cho bất kỳ đòn luồn sâu nào. Tuy vậy, chiến thắng này không hề dễ dãi. Một trạm liên lạc dã chiến bị hư hại do mảnh vỡ rơi xuống.
Một khẩu đội phòng không tạm thời mất khả năng cơ động vì phải thay thiết bị điều khiển. Và các phi công Việt Nam hiểu rằng lần tới đối phương sẽ không vào thung lũng với cùng một kịch bản. Họ sẽ tìm một góc khác, một nhịp khác hoặc một đòn điện tử nặng hơn. Ngay trong đêm, Bộ Chỉ huy Liên quân đánh giá kết quả bằng một tiêu chí thực dụng. Bầu trời Bắc Lào đã có một cánh cửa được khóa lại. Khi một cánh cửa bị khóa, đối phương phải tốn thêm thời gian, thêm phương tiện và thêm rủi ro để mở cánh cửa khác. Chỉ cần kéo nhịp ấy đủ lâu, Liên quân sẽ có cơ hội chuyển sang thế ép trong những ngày tiếp theo. Sau trận đánh then chốt ở thung lũng, đối phương không rút lui. Họ coi đó là lời thách thức. Chỉ trong một đêm, nhịp leo thang được đẩy lên mức toàn diện. Từ rạng sáng, bầu trời Bắc Lào bị phủ bởi nhiều lớp mục tiêu. Máy bay không người lái trinh sát bay cao, máy bay không người lái cảm tử bay thấp. Đạn tấn công chính xác xuất hiện theo từng cặp, nhắm vào đường băng dự bị, kho nhiên liệu nhỏ và cả trạm liên lạc cơ động. Liên quân bị ép vào thế chia lực ngay lập tức. Lào phải bảo vệ sân bay dã chiến còn hoạt động. Việt Nam phải giữ các vòng tuần tra để không mất ô che. Trong sở chỉ huy, bản đồ mục tiêu thay đổi từng phút. Một quyết định chậm là mất một kho, một quyết định vội là lộ bệ phóng. Đối phương tung đòn lạc hướng rất khéo. Một tốp mục tiêu bay cao đi thẳng vào vùng radar chính, tạo cảm giác như chuẩn bị đột phá bằng tiêm kích yểm hộ. Các bệ phóng tầm trung của Lào được kéo vào tư thế sẵn sàng. Nhưng ngay khi mạng phòng không bắt đầu xoay trọng tâm, các mục tiêu thật bám địa hình lao vào từ hướng đông, đánh trúng khu tiếp dầu dã chiến thứ 3. Lửa bùng lên không lâu, nhưng đủ để buộc lực lượng kỹ thuật di chuyển kho dự trữ còn lại. Không khí trở nên ngột ngạt. Các toán bảo vệ mặt đất chạy dọc đường băng với thiết bị chữa cháy. Công binh mở thêm hố trú ẩn cho xe tiếp đạn. Trên không, biên đội Việt Nam phải hạ độ cao để xác nhận mục tiêu thật giữa một biển tín hiệu giả. Nhiễu điện tử dày đến mức đường bám bị cắt rồi hồi lại sai lệch. Mỗi lần như vậy, phi công phải tự đánh giá bằng mắt và cảm biến thụ động, trong khi vẫn giữ khoảng cách an toàn với hỏa lực mặt đất. Đến giữa trưa, đối phương mở một đợt tấn công hợp nhất. Đạn tấn công chính xác đánh vào một trạm radar giả. Cùng lúc, máy bay không người lái cảm tử lao vào 2 điểm nghi binh khác. Những cú đánh này không nhằm phá hủy hoàn toàn. Mục tiêu của họ là buộc liên quân phải tiêu hao đạn và phải bật radar lâu hơn. Khi các bệ phóng lộ sóng, một loạt đạn chống bức xạ được phóng đi. Một bệ phóng Lào kịp tắt sóng và đổi vị trí, nhưng một xe điều khiển hỏa lực bị phá hỏng. Sức ép dồn thêm lên các kíp trực. Họ phải cân đối giữa giữ bí mật và giữ bầu trời. Việt Nam đưa thêm một tổ tác chiến điện tử cơ động vào khu vực, tạo vùng nhiễu phản công để làm giảm độ chính xác của đòn chống bức xạ. Lào đổi chiến thuật, dùng hỏa lực tầm gần và súng phòng không quang học để xử lý mục tiêu bay thấp, nhằm giữ đạn tầm trung cho mục tiêu giá trị cao. Ở phía sau đường băng, các kíp kỹ thuật làm việc liên tục. Họ vá mặt đường, thay đèn dẫn đường dã chiến, dựng lưới ngụy trang mới. Các tổ y tế dã chiến được đưa tới gần để rút ngắn thời gian cấp cứu. Sự chuẩn bị này giản dị, nhưng giữ cho guồng máy chiến đấu đứng vững. Chiều muộn, một tình huống nguy hiểm nhất xuất hiện. Một mục tiêu không rõ loại bay theo trục thung lũng cũ, ở tốc độ cao trung bình. Dấu hiệu cho thấy có thể là máy bay tấn công có người lái. Nếu để lọt, nó có thể thả đạn dẫn đường vào sân bay chính. Nếu bắn sớm bằng tên lửa chủ lực, vị trí bệ phóng sẽ bị lộ trước đợt săn tiếp theo. Bộ Chỉ huy chọn phương án mạo hiểm có tính toán. Biên đội Việt Nam được điều đến chặn ở cự ly xa, giữ vai trò ép hướng. Khi mục tiêu buộc phải hạ thấp để tránh bị khóa từ trên không, phòng không Lào mới khai hỏa theo nhịp ngắn, cú phối hợp thành công. Mục tiêu bị buộc rời khỏi hành lang tấn công và mất khả năng tiếp cận đường băng. Nhưng ngay sau đó, đối phương tung thêm một làn máy bay không người lái số lượng lớn. Mục tiêu của họ là che cho một mũi tấn công nhỏ khác vào tuyến vận tải nhiên liệu trên đường núi. Một xe bồn bị đánh trúng, chắn ngang khúc cua. Giao thông bị tắc trong hơn 1 giờ. Các biên đội trực chiến phải rút ngắn thời gian bay vì thiếu nhiên liệu dự phòng. Đêm xuống, bầu trời vẫn chưa hạ nhiệt. Liên quân cố giữ nhịp bằng cách luân phiên tuần tra, phân tán kho và mở các điểm tiếp dầu trên mặt đường dã chiến. Họ biết đây là giai đoạn đối phương muốn đẩy họ tới mệt mỏi và sai sót. Với mỗi giờ trụ vững, liên quân mua thêm thời gian để chuyển sang thế phản đòn thông minh ở chặng kế tiếp. Sau một đêm bị ép căng đến giới hạn, liên quân Việt Nam và Lào hiểu rằng nếu tiếp tục chỉ chống đỡ, vòng xoáy tiêu hao sẽ kéo dài. Sáng sớm hôm sau, họ đổi nhịp, không phải bằng một cú lao liều lĩnh, mà bằng một phản đòn thông minh dựa trên dữ liệu, kỷ luật hỏa lực và sự bình tĩnh của từng kíp trực. Bước đầu tiên là khóa lại các đường bay mà đối phương đã dùng liên tục. Trinh sát đường không của Việt Nam được ghép với nhật ký mục tiêu của Lào để dựng lại bản đồ hành lang xâm nhập. 2 thung lũng hẹp ở hướng Đông Bắc và Tây Bắc được xác định rõ là trục chính, thay vì tăng ồ ạt số bệ phóng.
Liên quân điều chỉnh vị trí để tạo thế bắn chéo, đặt trọng tâm vào việc ép đối phương phải đổi đường. Lào tổ chức lại đội hình phòng không cơ động theo mô hình cụm nhỏ, mỗi khẩu đội tầm trung ghép với một nhóm tầm gần và một tổ ngụy trang. Khi bắn xong, họ rời vị trí theo lộ trình định sẵn. Việt Nam bổ sung một lớp che chắn trên không ở độ cao trung bình. Biên đội này không lao sâu săn mồi bẫy. Nhiệm vụ của họ là xác nhận mục tiêu thật, ép hướng các mũi tấn công và giữ mái che cho các sân bay dã chiến. Đối phương sớm nhận ra sự thay đổi. Buổi trưa, họ thử lại bài quen bằng đàn máy bay không người lái mồi, bẫy bay thấp, xen kẽ vài mục tiêu có tín hiệu phóng đại. Nhưng lần này, phòng không Lào không bị kéo vào phản xạ máy móc. Lớp tầm gần chỉ khai hỏa khi mục tiêu đi vào vòng bảo vệ hậu cần. Lớp tầm trung giữ đạn cho mục tiêu có tốc độ và quỹ đạo ổn định. Trên không, tiêm kích Việt Nam tiếp cận theo đội hình 2 lớp, dùng cảm biến hồng ngoại để phân biệt tải trọng. Khi đối phương tưởng rằng liên quân đã chậm phản ứng, một mũi tấn công thật xuất hiện ở độ cao thấp, bám theo thung lũng thứ hai, lao bật radar trong thời lượng ngắn. Truyền tọa độ cho tiêm kích Việt Nam, biên đội trên không ép mục tiêu phải ngẩng lên. Ngay thời điểm đó, phòng không tầm trung khai hỏa từ hai sườn, tạo góc bắn chéo, loạt đánh chặn gọn và dứt khoát. Các khẩu đội lập tức rời vị trí trước khi đòn truy sát kịp tới. Từ khoảnh khắc ấy, nhịp chiến trường bắt đầu đảo chiều. Liên quân không cố bắn hạ mọi thứ xuất hiện trên màn hình. Họ chỉ cần khiến đối phương phải đổi đường bay và mất đồng bộ. Mỗi lần đối phương buộc phải nâng độ cao để tránh bắn chéo, họ lộ rõ hơn trên mạng cảnh giới. Mỗi lần họ tách đội hình để né tiêm kích, mũi tấn công mặt đất bị yếu đi. Chiều cùng ngày, Việt Nam tổ chức một đợt tuần tra bảo vệ vận tải ngắn nhưng dày hỏa lực. Máy bay vận tải và trực thăng cứu thương đi qua hành lang đã được đánh dấu an toàn. Dưới mặt đất, Lào bố trí các điểm bắn luân phiên để che kín rìa hành lang. Đối phương cố chen vào bằng một cú đánh tốc độ cao, nhưng bị buộc rời trục chính do đòn gây nhiễu phản công và hỏa lực tầm trung bật đúng nhịp. Hành lang an toàn được giữ trọn một chu kỳ tiếp tế. Niềm tin của các kiếp trực tăng lên, nhưng sự thận trọng vẫn được giữ chặt. Bộ chỉ huy nhắc rằng đối phương sẽ tìm cách phá nhịp bằng một cú đánh vào trạm liên lạc. Các trung tâm điều phối được phân tán hơn. Đường truyền dữ liệu chia thành nhiều nhánh dự phòng. Các trạm radar giả tiếp tục phát theo nhịp ngắn, trong khi các trạm thật chỉ bật khi cần thiết. Khi đêm xuống, đối phương thử một mũi luồn sâu qua thung lũng phụ. Màng cảnh giới thụ động ghi nhận sớm dấu hiệu bức xạ lạ. Lào bật radar đúng thời lượng cần, truyền tọa độ cho biên đội trực chiến. Tiêm kích Việt Nam lao vào từ rìa phía bắc, ép mục tiêu hạ thấp. Phòng không tầm gần khai hỏa, bẻ gãy mũi tấn công trước khi nó chạm tới các cụm kho nhiên liệu phân tán. Cuối ngày, liên quân ghi nhận 3 kết quả quan trọng. Các sân bay dã chiến hoạt động ổn định hơn. Tuyến tiếp tế trên không được giữ theo nhịp rõ ràng. Những hành lang xâm nhập của đối phương đã bị khóa chặt bằng một hệ thống phối hợp ngày càng nhịp nhàng. Cục diện chưa kết thúc, nhưng bánh răng đã đổi chiều nhờ năng lực và kỷ luật. Khi liên quân đã khóa được các hành lang xâm nhập chính, bầu trời Bắc Lào bước vào giai đoạn chốt quyền kiểm soát. Đây không phải một cú đập mạnh kết thúc ngày, mà là chuỗi động tác dứt khoát để buộc đối phương rút khỏi không phận tranh chấp. Bộ Chỉ huy Việt Nam và Lào thống nhất 3 ưu tiên cuối: duy trì ô che liên tục, bảo vệ tuyệt đối các sân bay dã chiến và các cụm kho nhiên liệu phân tán, chủ động truy quét máy bay không người lái trinh sát để cắt mắt chỉ thị mục tiêu. Ngay từ sáng sớm, Lào triển khai lại mạng phòng không theo cấu trúc nhiều lớp. Các khẩu đội tầm trung khóa chặt trục thung lũng đã bị đối phương khai thác nhiều ngày. Các đơn vị tầm gần bảo vệ vòng trong quanh đường băng và điểm tiếp dầu. Xen giữa là các trạm radar cơ động bật tắt theo nhịp ngắn, đổi vị trí theo lộ trình định sẵn. Việt Nam duy trì biên đội tiêm kích trực chiến ở độ cao trung bình, sẵn sàng can thiệp khi mục tiêu có giá trị cao xuất hiện. Hai sở chỉ huy trao đổi mục tiêu theo chu kỳ ngắn để giữ đồng bộ giữa không và đất. Đối phương vẫn thử chống trả, họ tung một đợt mục tiêu mồi bẫy lớn kết hợp gây nhiễu vừa phải để dò phản ứng. Nhưng lần này, kỷ luật hỏa lực của liên quân gần như hoàn thiện. Những mục tiêu bay thấp bị tầm gần xử lý gọn, không bắn vượt mức cần thiết. Những mục tiêu bay cao có tín hiệu phóng đại bị tiêm kích ép hướng, buộc rút khỏi vùng nguy hiểm. Khi một tốp máy bay không người lái trinh sát cố bám vòng ngoài để cập nhật tọa độ kho nhiên liệu, chúng bị đánh chặn sớm, làm đứt chuỗi chỉ thị mục tiêu. Buổi trưa, liên quân mở một đợt tuần tra bảo vệ vận tải dài hơn thường lệ. Máy bay vận tải và trực thăng cứu thương hoạt động trong hành lang an toàn đã được xác nhận. Dưới mặt đất, Lào triển khai hỏa lực cơ động để che kín rìa hành lang, sẵn sàng bắn chặn các mục tiêu bay thấp bất ngờ. Sự phối hợp này gửi thông điệp rõ ràng, bầu trời không chỉ được giữ để phòng thủ, mà còn được kiểm soát để duy trì nhịp chiến dịch trên bộ và bảo đảm dòng tiếp tế chiến lược không bị đứt gãy. Chiều đến, đối phương cố tạo một cú đột phá nhỏ và một sân bay dự bị mà họ cho là yếu nhất.
Họ dùng máy bay không người lái cảm tử đi trước, mở đường cho một mũi tấn công tốc độ cao. Biên đội Việt Nam nhận cảnh báo sớm từ mạng nghe thu thụ động, ép mũi tấn công phải nâng độ cao. Khi mục tiêu lộ rõ hơn trên giải quét, phòng không tầm trung của Lào khai hỏa theo nhịp ngắn, rồi rời vị trí. Đòn đột phá bị bẻ gãy trước khi chạm tới đường băng. Các kíp kỹ thuật giữ kế hoạch cất hạ cánh ổn định để chứng minh sân bay vẫn hoạt động. Bộ chỉ huy vẫn siết chặt cảnh giác. Tình báo cho biết đối phương có thể đánh cú cuối vào trạm liên lạc hoặc đoàn xe hậu cần đường núi. Việt Nam tăng cường tác chiến điện tử phản công, làm giảm hiệu quả bắt bám của đạn chống bức xạ và làm rối tín hiệu dẫn đường của máy bay không người lái. Lào tiếp tục mở các điểm tiếp dầu nhỏ, thay đổi lịch nạp nhiên liệu và duy trì các trạm radar giả để hút hỏa lực thăm dò. Khi hoàng hôn phủ xuống dãy núi, tín hiệu xâm nhập thưa dần. Biên đội tiêm kích Việt Nam hoàn tất vòng tuần tra cuối, rồi rút về khu vực chờ. Trên các điểm cao, phòng không Lào vẫn giữ tư thế sẵn sàng, nhưng nhịp bắn đã trở nên tiết kiệm và chắc tay hơn. Không phận Bắc Lào tạm thời nằm trong tay Liên quân. Kết quả của những ngày căng thẳng này tạo ra lợi thế chiến lược rõ rệt. Liên quân giữ được mạng hậu cần không quân, bảo toàn các đường băng dã chiến, duy trì hành lang vận tải và buộc đối phương phải trả giá cao cho mọi nỗ lực luồn sâu. Nhưng rủi ro chưa biến mất. Đối phương có thể chuyển sang phá hoại mặt đất, tấn công mạng chỉ huy hoặc mở một hướng gây sức ép khác để phân tán lực lượng. Vì thế, khi bầu trời Bắc Lào tạm yên, một câu hỏi mới được đặt ra. Liên quân sẽ giữ thế kiểm soát này hay chuyển sang đánh chặn đường tiếp tế của đối phương để kết thúc chiến dịch này? Vậy là bầu trời Bắc Lào đã tạm nghiêng về phía Liên quân. Từ những phút đầu cảnh báo đỏ đến cuộc đấu trí gây nhiễu, rồi trận không chiến then chốt, mọi thứ cho thấy một điều rất rõ. Muốn giữ được bầu trời, không chỉ cần lòng can đảm, mà còn cần kỷ luật, phối hợp và hậu cần bền bỉ. Nếu bạn thấy kịch bản này căng, thì hãy thử tưởng tượng bước tiếp theo. Khi bầu trời đã được kiểm soát, Liên quân sẽ làm gì để khóa luôn đường tiếp tế của đối phương? Hay sẽ xuất hiện một đòn bất ngờ mới ở mặt đất? Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối video. Nếu thích kiểu phân tích mô phỏng như thế này, bạn cho tôi một lượt thích nhé. Và để lại bình luận xem bạn muốn tập sau nghiêng về trận đánh nào. Hẹn gặp lại bạn ở tập kế tiếp.